Bạn đổi sản phẩm vì da bạn bị mụn, sau vài tuần da không đỡ, bạn đổi tiếp. Cứ vài vòng lặp đi lặp lại như vậy, bạn có nguyên một tủ đầy sản phẩm trị mụn nhưng mà làn da vẫn hoàn mụn hoặc là còn tệ hơn lúc bắt đầu. Thì có thể có một điều mà chưa ai nói cho bạn biết, đó là bạn đang trị mụn đúng cách nhưng trị sai loại mụn. Trong video này, chúng mình sẽ cùng tìm hiểu điều gì đang xảy ra dưới làn da của bạn, cái gì thực sự hoạt động trên da bạn, hoạt chất nào là dùng được, hoạt chất nào là nên, ở giai đoạn nào, và khi nào cần đi gặp bác sĩ. Thêm một điều mà chắc chắn khí hậu nóng ẩm ở Việt Nam 90% là chúng ta đã từng gặp trong đời, đó là có một loại mụn mà càng chăm sóc thì càng tệ hơn. Thứ hai nữa là có thể có một số bạn đi spa đang điều trị mụn, tuy nhiên da ngày càng tệ hơn, thì mình sẽ chỉ cho bạn biết có thực sự da bạn đang cải thiện, bạn có nên đi tiếp cái liệu trình spa đó hay không, hay là cái gì cần chăm sóc ở nhà để cải thiện làn da của bạn. Video này chắc là sẽ dài, mình hy vọng là mình làm nó trong được khoảng 40 đến 50 phút. Nếu mà bạn cần tìm hiểu nội dung cụ thể nào đó thì mình có để trong cái phần timestamp cụ thể ở bên dưới, bạn đi tới mấy phần đó nếu cần nha. Tuy nhiên mình nghĩ là nếu bạn có thời gian dành 40 đến 50 phút sắp tới để hiểu được điều gì thực sự xảy ra trong làn da thì nó sẽ giúp ích cho bạn rất nhiều. Đó là cái kiến thức mà bạn có thể áp dụng được cả đời. Tại vì cái làn da của mình nó là một thể sống chung với cái cơ thể sống này của mình, có rất nhiều thứ xảy ra trong cuộc sống, mình không biết khi nào là da mình sẽ bị bùng mụn hoặc là một cái gì đó khác. Thì khi mà xảy ra mụn tiếp theo, bạn sẽ tự tin, bạn biết sẽ cần xử lý nó như nào, không có bị panic, không có bị kiểu anxiety khi mà mụn giống như lúc mà không biết gì nữa. Mình biết là có nhiều bạn kiểu xem rất nhiều review, đọc rất nhiều thông tin trên mạng, nhưng mà cuối cùng lại không biết sẽ cần phải làm gì cho làn da của mình, và bạn bị rối trong một vở bong bong, có quá nhiều review, có quá nhiều sản phẩm trên thị trường, không biết chọn sản phẩm nào hết. Thì cái mà mọi người cần không phải là một cái sản phẩm cụ thể nào, một cái brand cụ thể nào, mà là quy trình dưỡng như nào và chọn hoạt chất gì trong những cái sản phẩm đó. Từ đó mình sẽ lựa chọn theo cái làn da, tình trạng làn da của mình. Nếu bạn ấn vào video của mình để xem top 10 serum trị mụn, top 10 sản phẩm hot trend viral của năm nay, thì video của mình không làm nội dung đó. Tuy nhiên, nếu bạn cần một kỹ năng để chăm sóc da, kiến thức cơ bản để sử dụng suốt đời, thì video này dành cho bạn. Nếu đây là lần đầu tiên bạn ghé thăm kênh của mình thì mình là Thủy Lindsay. Basic của mình là kỹ sư công nghệ sinh học. Thì mình có nhiều năm làm việc trong mảng cung cấp nguyên liệu cho các brand. Một phần công việc của mình lúc đó là đọc từng dòng dữ liệu của các thành phần để giới thiệu tới các brand. Trong video, tụi mình sẽ cùng đi qua các nội dung mụn hình thành như thế nào, phân biệt các loại mụn, cách chăm sóc da cơ bản chung cho tất cả các loại mụn. Tiếp theo là phác đồ điều trị, cách đưa hoạt chất vào như nào ở từng giai đoạn cụ thể, từng tình huống cụ thể, và những sai lầm thường gặp dẫn đến bị mụn hoặc là mụn hoài không dứt. Bạn đang trị mụn ở nhà nhưng mà không giống như mình chỉ thì bây giờ phải làm sao? Hoặc là bạn đang đi điều trị ở spa nhưng mà da không đỡ, bây giờ làm như thế nào? Cách xử lý tiếp theo, cách để truy tìm thủ phạm, thành phần cụ thể gây mụn cho da của bạn, cái mà không có review, không có bài báo trên mạng có thể nói được, thâm và độ sâu mụn, khi nào cần đi gặp bác sĩ. Bây giờ mình đi vào phần đầu tiên, mụn hình thành như thế nào ha. Tại vì khi hiểu được cơ chế thì bạn sẽ biết là hoạt chất nào sẽ tác động vào giai đoạn nào của mụn, và hoạt chất nào là không cần thiết, bước nào là cần thiết, bước nào là không. Đỡ được của bạn rất nhiều thời gian và có thể là rất nhiều tiền cho cái quá trình trị mụn. Một cái mụn sưng, viêm, đỏ sẽ trải qua cả 4 giai đoạn. Bước 1 là tuyến bã nhờn hoạt động quá mức, tăng hoạt động của tuyến bã nhờn. Thì tuyến bã nhờn là một cái tuyến nằm ngay cạnh nang lông, hoạt động bình thường của nó là tiết ra bã nhờn để làm cho cái da mình nó có độ ẩm. Hoạt động của tuyến bã nhờn chịu ảnh hưởng lớn nhất là bởi hệ hormone trong cơ thể mình, nhất là hormone androgen. Ở nam giới thì cái hormone androgen này nó hoạt động mạnh hơn, do đó mọi người có thể thấy là làn da của các bạn nam họ nhiều dầu hơn đấy. Do hoạt động của tuyến bã nhờn chịu ảnh hưởng của nội tiết tố, nên là khi nội tiết tố của mình thay đổi, một là da rất là khô, hai là da tăng bã nhờn quá mức. Tăng bã nhờn quá mức là một trong những yếu tố để tạo nên cái nhân mụn. Đó là lý do mà mụn thường bùng lên ở tuổi dậy thì, hoặc là ngay trước chu kỳ kinh nguyệt, hoặc là những giai đoạn mà mình bị quá stress, thay đổi cách ăn uống, ngủ, nghỉ. Nói chung là tất cả những cái mà làm thay đổi nội tiết tố, thay đổi hoạt động của hệ nội tiết thì đều có thể là nguyên nhân gây tăng hoạt động của tuyến bã nhờn. Bước thứ hai đó là tế bào ở miếng nang lông không có bong ra bình thường, thì theo chu kỳ cái tế bào da của mình nó sẽ bong ra một cách tự nhiên và trôi theo bã nhờn.
Tuy nhiên khi quá trình này bị rối loạn, tế bào da không có bong ra một cách tự nhiên được thì chúng dính lại với nhau cùng với bã nhờn tạo ra một cái nốt bít tắc. Cái này dưới chuyên môn gọi là microcomedon, thì chúng mình sẽ gọi nó là nốt mụn siêu nhỏ. Mình nhớ cái này nha, tất cả những cái nốt mụn, kể cả mụn đỏ, viêm to bự trên bề mặt của mình cũng hình thành từ cái nốt mụn siêu nhỏ này, và nó mất vài tuần để hình thành. Do đó cái nốt mụn trên da của bạn có thể là nó đã hình thành từ rất nhiều thời gian trước, và đây cũng là lý do vì sao mà một cái quy trình xử lý mụn 2 tuần không có giúp ích được gì nhiều cho bạn về lâu về dài. Bạn có thể thấy nó xẹp mụn ngay lập tức sau vài ba ngày, sau một tuần. Tuy nhiên nếu mà không xử lý tận gốc thì mụn nó sẽ tái đi tái lại. Bước thứ ba đó là vi khuẩn phát triển. Thì cái này liên quan tới con vi khuẩn C. acne. Trong video về da nhạy cảm bữa trước mình cũng có nhắc tới nó. Thì da mụn hay là da không mụn, da nhạy cảm hay da không nhạy cảm cũng đều tồn tại cái con vi khuẩn C. acne này. Khi mà có nốt bít tắc ở bước thứ hai á, thì con vi khuẩn này nó sẽ phát triển mạnh mẽ. Trong cái nốt bít tắc đó là cái môi trường lý tưởng cho cái con vi khuẩn này hoạt động, sinh sôi, nảy nở. Ở đây mình nhấn mạnh một điều, đó là mụn không phải là da mình nhiễm khuẩn, mà là hoạt động quá mức của cái con vi khuẩn này ở trên da mụn, da không mụn, da nhạy cảm, da không nhạy cảm đều tồn tại hoạt động của con vi khuẩn này, chỉ là mức độ hoạt động của nó bao nhiêu thôi. Đó là lý do vì sao mà rửa mặt nhiều hơn hoặc là sử dụng sát khuẩn, diệt khuẩn trên bề mặt không có giúp ích được cho da mụn về lâu về dài. Tại vì bạn chỉ đang xử lý nó trên bề mặt, chưa xử lý được sâu xa, gốc rễ, lý do vì sao hình thành nên cái mụn đó. Bước thứ 4 đó là quá trình viêm. Tất cả các bước 1, 2, 3 xảy ra, nhưng mà không có cái bước 4 viêm này á, thì sẽ không có mụn trên da của mình. Nhưng mà viêm là một cái phản ứng khỏe mạnh tự nhiên của cơ thể mình để phản ứng lại cái mà nó đang bất thường xảy ra dưới làn da. Đó là cái việc mà con vi khuẩn nó sinh sôi nảy nở một cách bất thường. Nhìn lại cả 4 bước, bạn sẽ nhìn thấy toàn cảnh bức tranh về mụn. Mụn đầu trắng, đầu đen hoặc là mụn ẩn ở dưới da là đang ở bước 1 và bước 2. Mụn sưng, viêm, đỏ, có mũ hoặc là sờ vào dưới da mình thấy đau á, tức là nó đã qua bước 3, bước 4. Mụn sâu, cứng, đau và nốt đỏ, sưng to là cái giai đoạn mà mụn nó đã viêm lan quanh cái khu vực cái cội mụn, và loại này á, thì thường để lại sẹo. Và điều quan trọng ở đây là cả ba đều xuất phát từ cùng một thời điểm, đó là bước 2. Nghĩa là dù da bạn đang ở giai đoạn nào thì xử lý ở bước 2 vẫn là cái cơ bản nhất. Và nếu viêm thì tùy cái giai đoạn viêm mà mình thêm vào cái hoạt chất cho phù hợp. Bây giờ tụi mình điểm qua các loại mụn cụ thể. Thứ nhất là mụn nội tiết, nó thường xuất hiện ở vùng quai hàm, quanh miệng và cổ. Mụn cứng, đau, đỏ, ít có cái mụn trắng. Nó thường đi kèm với dấu hiệu là da đổ dầu nhiều hơn ở vùng chữ T. Mật độ của tuyến bã nhờn và độ nhầy của tuyến bã nhờn đối với cái nhóm androgen là khác nhau. Thường thì cái vùng quai hàm và cằm này sẽ là có độ nhầy cao hơn đối với androgen. Do đó tụi mình sẽ thấy là nó lên mụn nhiều hơn ở vùng đó nếu mà bạn làm mụn nội tiết. Có một điều đối với mụn nội tiết đó là các sản phẩm bôi, sản phẩm dưỡng ít khi mà xử lý được tận gốc. Tại vì nó là do hoạt động quá mức của tuyến nội tiết mà, nên là cân bằng lại cái hoạt động của tuyến nội tiết mới là cái điều trị tận gốc. Những cái sản phẩm bôi cũng chỉ sẽ giúp cho mình điều tiết tuyến bã nhờn trên bề mặt mà thôi. Nên là đối với mụn nội tiết thì lời khuyên của mình đó là đi gặp bác sĩ. Bác sĩ sẽ kê cho bạn thuốc để uống, hoặc là xử lý cái tình huống cụ thể. Giả sử như bạn đang rất stress hoặc là thiếu ngủ, mình điều chỉnh lại cái ăn uống sinh hoạt của mình để cho cái tuyến nội tiết của mình nó được cân bằng trở lại, thì đó là cách xử lý tốt nhất. Loại thứ hai đó là mụn bít tắc và mụn viêm, thì mình để nó trong một phân loại tại vì nó đều đi từ cùng một con đường, đó là cái nốt bít tắc ở dưới da. Thì mụn chưa viêm là cái mụn đầu trắng hoặc là mụn đầu đen hoặc là mụn ẩn. Mụn đầu trắng là cái nốt bít tắc đó nó đang nằm dưới da. Mụn đầu đen ấy, thì nó ở trên bề mặt và nó bị oxy hóa. Mụn ẩn là những cái nốt li ti nhỏ nằm ở dưới da mà khi nhìn dưới cái ánh sáng chiếu đèn này hoặc là khi bạn sờ sẽ thấy nó lấn cấn ở dưới cái da. Tiếp theo là mụn viêm. Mình biết đây là cái mà nhiều người quan tâm nhất. Tại vì mụn viêm là cái khi mà da mình nó đã đau rồi, cái nốt mụn nó trồi trên da rồi, nó nhìn thấy rồi, thì nó sẽ có 3 giai đoạn. Thứ nhất là cái viêm nhỏ, sẩn, hơi đau ở dưới da, hơi ngứa, thì đây là giai đoạn đầu của quá trình viêm. Cái thứ hai là cái mụn mà đã xuất hiện cái đầu trắng hoặc là nốt mụn vàng. Trắng và vàng ở đây là cái bạch cầu, là cái phản ứng của cơ thể mình tiết ra để chống lại cái con vi khuẩn, nó không phải là chất bẩn. Cái thứ ba là mụn viêm, đau, sưng, to, rất là đau, nốt sần rất lớn ở dưới da. Thì cái này thường là da đã bị viêm xung quanh cái nốt mụn đó và nằm sâu ở dưới da.
Đối với viêm và mụn mủ thì cái phác đồ tiếp theo của mình có thể xử lý được. Đối với mẩn, nang, đau, sưng, cứng ở dưới da thì lời khuyên của mình đó là đi gặp bác sĩ. Tại vì cái này nếu mà không xử lý sớm, nó sẽ lan ra càng rộng hơn và việc tổn thương cái cấu trúc collagen dưới da là không thể tránh khỏi. Do đó, càng đi gặp bác sĩ da liễu sớm, càng được xử lý sớm thì càng giảm việc hình thành cái sẹo rỗ ở dưới da. Cơ chế để xử lý mụn loại 2 này, dù là loại viêm hay không viêm, dù là đầu trắng đầu đen hay là mụn ẩn hoặc là mụn viêm đỏ, thì đều là tấn công vào bước 2, cái bước mà bong da tự nhiên ấy. Mục tiêu đó là duy trì cái quá trình bong da tự nhiên của da. Nếu đã có viêm thì tấn công vào bước 3 là giảm cái hoạt động quá mức của con vi khuẩn CFMI, hoặc là nếu viêm nặng hơn thì là giảm viêm ở bước 4. Một điều quan trọng mình muốn nói ở đây đó là kể cả da bạn đang có mụn viêm hay là không viêm, da bạn dù có đang bình thường thì việc duy trì cái bong da tự nhiên là một cái yếu tố quan trọng để giữ cho da bạn khỏe, không có mụn. Vì nếu quá trình bong da tự nhiên này bị rối loạn thì nhân mụn mới sẽ hình thành mỗi ngày. Việc chấm mụn chỉ là một phản ứng, một cái xử lý tức thời trên da mà thôi. Loại 3 đó là mụn do sản phẩm. Cái này mình sẽ thường ít để ý nhất và mình không biết. Tại vì cái nốt mụn khi mà nó nổi lên da bạn, tức là cái cồi mụn nó đã được hình thành cách đó ít nhất là 2 tuần rồi. Và cái sản phẩm kem dưỡng hay là serum hay là kem chống nắng, một cái sản phẩm gì đó mà bạn xài trước đó tầm khoảng vài tuần, tới cái lúc mà bị mụn, não mình nó không có kết nối được, mình chỉ nhớ được trong khoảng một vài ngày trở lại mình đang xài sản phẩm gì thôi, đúng không? Nếu mà mình nói cái này đúng, bạn comment được phía dưới cho mình để mình biết nha. Loại mụn này sẽ xuất hiện ở một cái vùng cụ thể, tức là cái vùng mà bạn bôi sản phẩm. Thường cái mụn do sản phẩm này nó sẽ ít viêm lớn, nó chỉ vài cái nốt li ti hoặc là một mảng li ti của cái vùng đó, không có sưng đau nhiều. Loại mụn thứ tư, mụn do nhiệt, ma sát, áp lực cơ học thì cái này khá là phổ biến ở Việt Nam, nhưng mà chắc là cũng ít người nói tới và mọi người cũng ít để ý. Đó là bất kỳ áp lực về nhiệt hay là cơ học, ma sát, chà sát trên da cũng đều làm rối loạn cái quá trình bong da tự nhiên. Do đó mọi người có thể thấy là cái vùng mà mình đặt cái vai nón bảo hiểm, hoặc là mình đeo khẩu trang, hoặc là cái ma sát, chà sát ở vùng quanh chân tóc này, hoặc là do nhiệt trong thời gian quá lâu cũng đều làm cho cái vùng đó bị nổi mụn, nổi mẩn. Nhưng mà tin vui đó là đây là loại mụn mà dễ xử lý nhất, tại vì bạn chỉ cần loại bỏ cái áp lực cơ học đó là da đã quay về cái trạng thái bong da tự nhiên. Thường thì tình trạng này sẽ cải thiện sau 2 đến 4 tuần khi mà bạn loại bỏ cái áp lực cơ học trên cái da đó. Loại thứ 5, kẻ nguy hiểm giả danh thì đó là mụn nấm men tương tự CFMI. Trên da mình cũng có một loại nấm men thường trú, đó là Malassezia. Thì trong điều kiện bình thường không sao, tuy nhiên trong những điều kiện cụ thể, cái con Malassezia này nó sẽ phát triển sinh sôi quá mức và gây ra những cái mụn viêm dưới nang lông. Mình để cái bảng để so sánh mụn do CFMI và cái viêm do nấm men Malassezia ở đây, mọi người có thể tham khảo xem tình trạng của mình là đang do vấn đề gì. Thì do khí hậu nóng ẩm của Việt Nam mình cũng rất hay gặp cái tình trạng mà viêm da do nấm men và mình hay nhầm tưởng và mình xử lý nó sai cách. Thì cái dấu hiệu rõ ràng nhất để bạn biết là mình đang bị mụn nấm men đó là nó hơi ngứa, một cái mảng mụn nhỏ li ti đều nhau và bạn đã dùng tất cả những cái sản phẩm trị mụn nhưng mà vẫn không đỡ. Riêng đối với mụn nấm men này, những cái sản phẩm dưỡng có thể là lý do mà gây cho tình trạng da tệ hơn. Và đây là phần mà đọc cái thành phần nguyên liệu có thể giúp bạn được. Tại vì cái con Malassezia này nó không có tự sống được, nó không có tự tổng hợp được những cái thức ăn cho nó, mà nó phải lấy từ cái nguồn bên ngoài. Thì nguồn bên ngoài nó chỉ tiêu hóa, nó chỉ ăn được một số cái gốc dầu nhất định thôi. Thì một số cái thành phần ở đây là những cái nguyên liệu chính là thức ăn cho nó. Nếu mà trong những cái sản phẩm bạn đang xài, cái thành phần này chiếm thứ 2, thứ 3, thứ 4 trong cái bảng thành phần và da bạn đang bị mụn nấm men thì vô hình chung bạn đang cung cấp thức ăn cho nó, bạn đang làm cho nó phát triển mạnh hơn. Một điều mình cần loại bỏ trước khi đi vào cái phác đồ điều trị chính, đó là mọi người chắc đã khá quen với cái bảng mà chất dễ gây mụn trên da comedogenic thì cái bảng đó được thử nghiệm từ khá lâu và trên tai thỏ người ta bôi 100% cái chất mà được chỉ định lên tai thỏ và đo cái nốt mụn, nốt viêm hình thành. Có 3 điều làm cho cái bảng comedogenic này có thể là không hoàn toàn đáng tin cậy như bạn nghĩ. Thứ nhất đó là bôi lên tai thỏ, mà tai thỏ và da mình là hai thứ hoàn toàn khác nhau. Thứ hai là thường thì không có ai làm công thức mà dùng 100% cái dầu đó vào trong cái thành phần serum hoặc là kem dưỡng hết. Do đó, việc test 100% cái dầu, cái chất được chỉ định lên tai thỏ và việc dùng 2-3-4% của cái dầu của chất chỉ định lên cái da của mình, mức độ kích ứng là hoàn toàn khác nhau.
Ngoài ra mức độ kích ứng của tai thổ và mức độ kích ứng của da người cũng rất khác nhau. Thứ ba nữa là việc bạn dị ứng, bị kích ứng là liên quan đến cả cái bộ công thức formulation được đưa vào trong cái serum, cái kem dưỡng. Mình không nói là cái bảng comedogenic đó là không dùng được, nhưng mà dùng như thế nào cho đúng. Mình không nói là cái bảng comedogenic đó vô dụng, nhưng mà dùng như thế nào cho đúng. Đó là không coi cái bảng đó như một bản án cho một cái thành phần cụ thể. Những chất được gắn mác là có khả năng kích ứng gây mụn cao nếu nó nằm trong danh sách 3-4 cái nguyên liệu đầu tiên trong cái bảng ingredient của sản phẩm bạn đang dùng thì là cơ sở để bạn cân nhắc xem xét nó. Nhưng mà cái cách kiểm chứng là da bạn có thực sự bị kích ứng với cái chất đó hay không nằm ở phương pháp loại trừ. Mình sẽ chỉ cho bạn ở phần sau. Rồi, bây giờ tụi mình đi qua cái phần mà mình biết mọi người đang trông đợi, đó là cái phác đồ điều trị. Thì trước khi đi thẳng vào cái phác đồ điều trị, mình đi các bước chăm sóc da chung cho da mụn ha. Thứ nhất là bước làm sạch. Thường mọi người mắc một cái sai lầm, đó là khi da mình bị mụn, mình rửa nhiều hơn, mình làm sạch nhiều hơn, hoặc là mình dùng cái sản phẩm diệt khuẩn. Thì như mình nói từ đầu, diệt khuẩn là không hiệu quả, nó chỉ xử lý trên bề mặt, trong khi cái nốt mụn nằm sâu dưới da. Nó đi từ bước thứ hai, đó là cái quá trình bong da tự nhiên bị rối loạn và cái viêm da nằm sâu dưới da chứ không phải nằm trên bề mặt. Nên là bước làm sạch này chỉ cần hai cái, đó là tẩy trang và rửa mặt bằng sữa rửa mặt dịu nhẹ. Thì tương tự như cái da nhạy cảm hôm trước, buổi sáng bạn dùng sữa rửa mặt dịu nhẹ, buổi tối tẩy trang và rửa mặt. Một điều trong bước làm sạch rất là quan trọng nữa, đó là khi mà da mụn, tức là da đang yếu, hàng rào bảo vệ da cũng đang yếu, thì việc tẩy da chết quá mức hoặc làm sạch sai cách đều làm cho cái hàng rào bảo vệ da bị yếu đi. Mà khi mà hàng rào bảo vệ da bị yếu thì việc bạn sử dụng những cái bước chăm sóc khác hoặc là đưa hoạt chất vào thường là không hiệu quả, nó chỉ làm da kích ứng và bùng mụn hơn. Tiếp theo là dưỡng ẩm. Thì kể cả bạn da dầu hay da khô, da mụn hay không mụn đều cần dưỡng ẩm. Tuy nhiên với da mụn thì mình chọn cái dạng gel hoặc là lotion. Cái kết cấu của nó nhẹ hơn, tránh những cái ester, cái dầu nặng như là dầu dừa ô liu hoặc là một cái nhóm những cái chất này. Một điều quan trọng nữa mà thường da mụn hoặc là mọi người không để ý hoặc là không có ai nói cho bạn biết hết, đó là những cái hoạt chất trị mụn như là retinol, benzoyl peroxide, salicylic acid, AHA các thứ, thì nó đều làm yếu hàng rào bảo vệ da. Nếu mà không dưỡng ẩm đầy đủ thì đưa hoạt chất vào cái da mà hàng rào bảo vệ da của nó bị yếu đi sẽ làm cho hiệu quả của hoạt chất bị giảm đi hoặc là làm cho bùng mụn. Bước thứ ba đó là chống nắng, quan trọng kể cả da bạn đang mụn, da bạn đang nhạy cảm. Có hai lý do. Thứ nhất là hoạt chất trị mụn làm cho da nhạy cảm hơn với ánh nắng. Thứ hai là nắng làm cho vết thâm sau mụn đậm hơn và khó xử lý hơn. Tóm lại là các bước chăm sóc da mụn cơ bản gồm có làm sạch. Làm sạch thì trong đó gồm có tẩy trang và rửa mặt. Thứ hai dưỡng ẩm. Và thứ ba là chống nắng. Nếu bạn không làm đủ ba bước này thì những cái phác đồ điều trị, những cái hoạt chất đưa vào nó sẽ không có phát huy hết tác dụng của nó. Mình nghĩ đây là phần đắt giá nhất của video, đó là phác đồ điều trị và những tình huống cụ thể. Thì trước khi đi vào các hoạt chất chủ yếu được sử dụng để trị mụn, mình muốn bạn nắm rõ đó là thứ từ những hoạt chất đó không phải là theo độ mạnh của nó. Vì sao mà mình để thứ từ đó thì một chút mình sẽ nói thêm chi tiết hơn. Mình biết tin này sẽ làm bạn khá bất ngờ, đó là trong báo cáo của Viện Hàn lâm Da liễu Hoa Kỳ thì nhóm retinol là cái nhóm mà được khuyến cáo mạnh nhất để sử dụng cho da bị mụn. Tiếp theo là benzoyl peroxide và một số những cái loại kháng sinh. Ngoài ra sẽ có thêm một số nhóm chất mà được sử dụng bằng đường uống. Thì video của mình chỉ nói về hoạt chất sản phẩm bôi ngoài da thôi ha. Nhóm thứ hai là nhóm được khuyến cáo có điều kiện, bao gồm có BHA, salicylic acid và azelaic acid. Tiếp theo là cái kháng sinh này. Tuy nhiên kháng sinh thì thuộc phạm vi của bên điều trị, bên chỗ bác sĩ da liễu, nên là mình sẽ không nói thêm cái phần đó ha. 4 hoạt chất được coi là dũng sĩ trị mụn là gì và cơ chế hoạt động của nó ra sao. Thứ nhất, salicylic acid. Mình nói rõ cái cơ chế chính xác của nó. Đa số những brand đang marketing hoặc là những cái bài báo review không có dữ liệu chính xác, không có yếu tố kỹ thuật cụ thể, đều đang nói cho bạn là salicylic acid nó sẽ thấm sâu vào lỗ chân lông và hòa tan tuyến bã nhờn. Tuy nhiên điều này không chính xác. Thì thực chất salicylic acid nó tác động đến cái desmosome, tức là cái cầu nối protein kết nối các cái tế bào sừng lại với nhau. Thì salicylic acid làm suy yếu cái kết cấu đó. Hệ quả là nó làm giảm cái kết dính giữa các tế bào sừng lại với nhau, do đó làm bong da dễ hơn. Chức năng của salicylic acid theo giới chuyên môn, nếu mà bạn muốn tìm một bài báo hoặc là một cái thông tin khoa học chính xác đằng sau thì dùng cái từ desmolytic thay vì keratolytic, bạn sẽ thấy thông tin chính xác.
Do đó, salicylic acid nó sẽ hoạt động ở tầng nông của lớp sừng và không thể thấm sâu vào trong tuyến bã nhờn, tấn sâu vào trong lỗ nang lông. Tuy nhiên có hai điều thú vị, đó là thứ nhất, salicylic acid nó chỉ hoạt động được ở dạng axit tự do. Tuy nhiên, bình thường trong một sản phẩm, trong một cái serum, tùy từng điều kiện pH cụ thể mà nó sẽ tồn tại ở dạng axit tự do hoặc là dạng muối. Thường thì ở pH dưới 3 thì nó mới ở dạng axit tự do mà mới hoạt động được. Đó là lý do vì sao mà mình nói hoạt chất trị mụn thường sẽ làm cho cái hàng rào bảo vệ da bị yếu đi. Tại vì nếu mà bạn có coi cái video về da nhạy cảm của mình làm vừa rồi á, thì da ở độ pH 4.7 đến 5.5 thì mới là cái điều kiện tốt nhất cho cái làn da, hàng rào bảo vệ da tự nhiên của mình. Điều thứ hai nữa đó là salicylic nó có cái tính ưa dầu, do đó nếu mà cái nền công thức của mình là một cái nền ưa dầu thì nó sẽ hoạt động hiệu quả hơn. Tuy nhiên đa số những cái sản phẩm trên thị trường mà có salicylic acid thì mình thấy đều đang là dạng là dung dịch serum, dạng nước, không phải là nền dạng dầu, nên là cái hiệu quả của nó sẽ kém đi. Nhưng mà nếu công thức có cồn thì nó sẽ dẫn được salicylic acid hoạt động tốt hơn. Đây là nguyên nhân tại sao bạn thấy cùng là serum, cùng là dung dịch có salicylic acid, cùng nồng độ, cùng phần trăm, nhưng mà có cái thì hoạt động tốt trên da bạn, có cái thì không. Và cái mức giá nó khác nhau. Đó là vì cái độ axit của sản phẩm và cái nền công thức. Thường thì brand không có ai nói cho bạn biết pH của sản phẩm là bao nhiêu hết, nhưng mà có một cách để bạn có thể tự test trên da của bạn, đó là nếu mà cái pH của sản phẩm nó thấp dưới 3 thì khi bạn vừa bôi cảm giác da sẽ hơi châm chích. Tiếp theo là adapalene, retinol thế hệ thứ 3 là cái nhóm hoạt chất mà được recommend mạnh nhất trong nhóm 4 hoạt chất này khi mà bạn bị mụn. Thì adapalene nó sẽ đi thẳng vào nhân tế bào, gắn vào cái thụ thể ở đó và điều chỉnh lại cái quá trình bong da của tế bào da. Tức là nó không chỉ tác động vào việc bong da của những cái mà đang có trên bề mặt da của mình, mà nó còn điều chỉnh lại cái quá trình bong da tự nhiên, phục hồi lại cái quá trình bong da tự nhiên của da bạn, tác động vào bước thứ hai trong cái quá trình gây nên mụn mà lúc nãy trong phần 1 mình có nói. Kết quả là adapalene nó sẽ ngăn hình thành cái microcomedone hình thành ở dưới da ngay từ lúc bắt đầu. Khác với BHA, BHA nó tác động lên cái đã có rồi, làm giãn những cái tế bào sừng đã hình thành trên bề mặt da. Còn adapalene nó sẽ ngăn tận gốc cái quá trình mà hình thành cái microcomedone đó. Ngoài ra adapalene cũng giúp kháng viêm và giảm cái thâm sau mụn, 3 tác động trong một hoạt chất. Hai điểm mà làm cho adapalene đặc biệt thích hợp với da bị mụn đó là nó có thể kết hợp chung với benzoyl peroxide, không giống như là tretinoin thì không thể kết hợp chung với benzoyl peroxide. Thứ hai là adapalene nó gắn vào cái thụ thể đặc biệt, không giống như là tretinoin, sẽ ít gây kích ứng hơn và có hiệu quả tương đương với tretinoin trên da mụn. Thì hàm lượng adapalene thường được dùng là khoảng 0,1%. Tùy theo từng nước mà adapalene nó nằm ở danh mục thuốc phải được bác sĩ kê đơn hoặc là được mua một cách tự do. Ở Việt Nam mình thì khá đơn giản để mua adapalene 0,1% ở hiệu thuốc hoặc là ở những cái quầy trên Shopee hoặc là Lazada mình cũng thấy có. Sở dĩ hồi nãy mình đưa salicylic acid trước, tại vì salicylic acid thì dễ mua. Những sản phẩm có salicylic acid thì được lưu hành ở dưới dạng mỹ phẩm, ở tất cả mọi kênh đều có. Thứ hai là cái việc kích ứng da thường sẽ ít hơn. Thường thì adapalene rất là ít gây kích ứng. Tuy nhiên một số bạn không hợp retinol, hoặc là tại vì nó tác động vào cái quá trình bong da tự nhiên, có thể là 1-2 tuần đầu bạn sẽ thấy cái da nó không ổn, nó xấu đi. Nhưng mà đó là cái phản ứng tự nhiên của da khi nó đang điều chỉnh để thích hợp với adapalene. Tiếp theo, hoạt chất thứ 3 là benzoyl peroxide. Thì benzoyl peroxide cũng là một hoạt chất được khuyến cáo mạnh để dùng cho da bị mụn. Thì benzoyl peroxide nó sẽ làm tăng oxy trong cái tuyến bã nhờn, trong cái nang lông của mình. Oxy tăng thì cái con vi khuẩn C. acne nó hoạt động kém đi. Điều này làm cho cái quá trình viêm nó giảm bớt. Thì nếu mà bạn đang ở giai đoạn mụn viêm số 3, số 4 thì benzoyl peroxide là cái cần thiết. Còn nếu là mụn ẩn hoặc là mụn không viêm như là mụn đầu trắng, mụn đầu đen thì benzoyl peroxide sẽ không hiệu quả. Khi đó dùng adapalene hoặc là salicylic acid sẽ hiệu quả hơn. Tiếp theo, hoạt chất thứ 4, azelaic acid. Thì azelaic acid cũng là một chất khuyến cáo có điều kiện. Nó không có mạnh bằng adapalene hoặc là benzoyl peroxide, nhưng mà mình đưa vào tại vì nó làm được 4 việc. Thứ nhất là làm thông thoáng lỗ chân lông. Thì nhờ thông thoáng lỗ chân lông nó sẽ làm được hai cái là kháng khuẩn nhẹ và kháng viêm.
Thứ tư nữa là azelaic acid nó sẽ giảm thâm sâu mụn nhờ cơ chế ức chế cái enzyme tyrosinase, là cái enzyme mà liên quan đến quá trình hình thành cái vết thâm, vết đỏ. Nhược điểm của azelaic acid đó là nó tác động khá là không rõ ràng. Thứ hai là hiệu quả chậm, thường bạn phải mất 3 đến 4 tháng mới nhìn thấy hiệu quả của nó. Thường cái nồng độ azelaic acid thấy phổ biến trong mỹ phẩm là 10%. Những bạn mà bị kích ứng với salicylic acid, benzoyl peroxide hoặc là adapalene thì có thể xài được azelaic acid. Ngoài ra thì phụ nữ mang thai cũng có thể xài được azelaic acid, tuy nhiên cần hỏi ý kiến bác sĩ trước khi sử dụng. Những bạn da mụn và có nhiều vết thâm trên da thì cũng có thể cân nhắc sử dụng azelaic acid. Bây giờ mình đi vào từng tình huống cụ thể, tại vì mình biết nếu mà bạn click vào video này có thể là bạn đang xài các hoạt chất trị mụn hoặc là bạn đang rất muốn biết mình đi theo lộ trình nào cho chính xác, đúng không? Tình huống A là mụn ẩn, mụn đầu đen, ít viêm và chưa từng xài hoạt chất mạnh thì bạn dùng salicylic acid BHA trước, hàm lượng khoảng 0,5 đến 2%. Mình đi salicylic acid trước không phải vì nó mạnh là có adapalene hoặc là benzoyl peroxide. Tuy nhiên salicylic acid thì dễ mua, tính dung nạp tốt hơn, và một cái quan trọng nữa đó là nó không có đẩy mụn bùng phát trong thời gian 2 đến 4 tuần đầu tiên. Thì quá nhiều người xài nhóm retinoid, adapalene và thấy mụn bùng phát, sau đó bỏ cuộc giữa chừng. So với việc xài một hoạt chất có tác dụng lâu nhưng mà hiệu quả thì sẽ tốt hơn so với bạn xài một hoạt chất có hiệu quả nhưng bạn bỏ ngang giữa chừng, không chờ được đến lúc nó phát huy tác dụng. Còn nếu bạn cân nhắc là da bạn khỏe, chịu được cái giai đoạn kích ứng thì cái này không phải ai cũng gặp, nhưng mà bạn phải sẵn sàng cái tâm lý là có thể chịu được cái giai đoạn kích ứng đó, cái giai đoạn bùng nổi mụn, thì chuyển qua cái tình huống B để sử dụng adapalene. Còn nếu bạn ở lại tình huống A, salicylic acid, thì lộ trình dùng BHA mình để ở đây để bạn tham khảo. Cơ bản là mình để cho da tiếp xúc dần dần 1 đến 2 lần trên tuần trước, sau đó tăng cái tần suất sử dụng lên. Khi nào da đáp ứng và mình thấy nó hiệu quả trên da thì mình cứ tiếp tục duy trì. Và điều quan trọng nữa là đánh giá hiệu quả của nó ở tuần thứ 9 đến tuần thứ 12, không phải là 1-2 tuần đầu tiên. Tình huống B đã xài BHA 9 đến 12 tuần nhưng mà chưa đủ hiệu quả với da bạn, hoặc là bạn muốn đẩy nhanh cái tiến độ, đi thẳng vào cái hoạt chất có bằng chứng mạnh hơn, có hoạt động hiệu quả hơn ở trên da, thì đây sử dụng adapalene. Một cái quan trọng phải ghi nhớ để không bùng phát mụn và không làm da yếu hơn, đó là bỏ hẳn salicylic acid và chỉ xài adapalene nếu bạn ở tình huống B. Thì tương tự adapalene mình cũng dùng với cái tần suất từ thấp đến cao. Mình để cái bảng ở đây để mọi người tham khảo. Đối với adapalene retinoid thì da sẽ có cái giai đoạn làm quen, thì biểu hiện có thể là da hơi khô, hơi bong tróc hoặc là nổi thêm mụn ở 1 đến 4 tuần đầu. Đây là dấu hiệu đẩy cái nhân mụn ở dưới da lên, không phải là da đang không hợp adapalene. Nếu mà bạn thấy dấu hiệu đó và bỏ ngay ở giai đoạn tuần thứ 3 đến tuần thứ 5 thì là bạn đang dừng lại ngay trước khi nó phát huy hiệu quả. Tình huống C đó là nốt mụn viêm, đỏ, có mủ, hơi sưng đau. Thì giai đoạn này là đã giai đoạn viêm, cho nên cần thêm vào cái yếu tố kháng viêm. Thì cả hai hoạt chất benzoyl peroxide hoặc là adapalene có thể sử dụng ở giai đoạn này. Bạn xài buổi sáng benzoyl peroxide chấm vào nốt mụn hoặc là bôi toàn mặt nếu mà có thể chịu được. Xài adapalene 0,1% bôi vào buổi tối, dùng cách ngày. Thực ra thì adapalene và benzoyl peroxide có thể dùng chung được, nhưng mà để giảm tải cho da, tránh cái nhạy cảm và tránh cái bùng phát mụn lên thì mình vẫn để theo sáng và tối. Cái lộ trình thì tương tự như ở đây. Mình nhắc lại cái điều này là điều mà đã nói ở đầu video, cái giai đoạn mà phân loại mụn. Nếu mà da bạn ở cái mụn viêm sâu, nhân, cứng, đỏ, đau ở dưới da thì đây là dấu hiệu nên đi gặp bác sĩ, không phải là mụn viêm thông thường nữa. Tình huống D đó là da bạn quá nhạy cảm, xài salicylic acid, benzoyl peroxide hoặc là adapalene đều làm cho da bạn nhạy cảm, không có chịu được, thì có thể cân nhắc sử dụng azelaic acid hàm lượng khoảng 10%. Tần suất dùng thì sẽ bắt đầu khoảng 3 lần một tuần, sau đó dùng mỗi tối. Kiên nhẫn sau 3 đến 4 tháng. Nếu mà sau 3 đến 4 tháng vẫn không đỡ thì lời khuyên của mình là đi gặp bác sĩ chứ không phải là tự tăng liều lượng lên. Ngoài ra, đối với da nhạy cảm, mình có cái video về cách chăm sóc để phục hồi da nhạy cảm, bạn click vào đó để phục hồi lại làn da của mình. 5 sai lầm phổ biến mà mình nghĩ bạn nào bị mụn cũng từng mắc phải. Thứ nhất đó là rửa nhiều hơn. Mình đã nói rồi, làm sạch nhiều hơn không có nghĩa là đang giúp cho cái quá trình trị mụn tốt hơn. Thứ hai là đánh giá quá sớm.
ngay cả khi cái hoạt chất, cái sản phẩm mình bôi lên da đang hoạt động thì những cái nốt mụn đang tiềm ẩn ở dưới da theo thời gian nó vẫn sẽ trồi lên, nên thời gian để đánh giá một cái sản phẩm hoạt động tốt không trên da mụn vẫn là 8 đến 12 tuần. Đương nhiên mình nhắc lại, không có nghĩa là sau 1-2 tuần bạn không có thấy nó cải thiện, mà là muốn đánh giá nó tốt thực sự hay không, nó hiệu quả trên da bạn hay không, cần thời gian 8 đến 12 tuần. Thứ ba là dùng nhiều hoạt chất cùng một lúc. Cái cảm giác khi mà da mình bị mụn, mình rất muốn xài nhiều thứ để cho nó nhanh hết mụn. Tuy nhiên, điều này sẽ làm cho cái da nó tệ hơn. Thay vào đó, chỉ sử dụng 1 đến 2 hoạt chất xem nó có hoạt động trên da mình hay không, rồi hãng thêm từ từ những hoạt chất khác. Nhất là trong giai đoạn da bị mụn, mình không khuyến khích xài quá nhiều cái hoạt chất lên da, tối giản nhất có thể. Tiếp theo là không dùng kem chống nắng. Điều mà mọi người sợ đó là kem chống nắng nó gây hầm, bí, nổi mụn. Thì mình có làm video cách chọn kem chống nắng cho da mụn, da nhạy cảm, bạn click vào thêm để biết nha. Sai lầm tiếp theo nữa là từ nặn mụn. Việc từ nặn mụn làm cho cái nhân mụn nó xuống sâu dưới da hơn, làm tổn thương cái mô da xung quanh, do đó gây ra sẹo sau khi mà lành mụn. Nếu bạn đang xem tới đây và nghĩ là trời ơi, mình đang xài những cái sản phẩm mà không giống gì so với chị này nói hết, thì đây là câu trả lời của mình. Đừng reset lại tất cả những cái mà bạn đang xài. Nếu nó đang hoạt động hiệu quả trên da bạn thì vẫn tiếp tục sử dụng. Tại vì cái bạn đang có là cái dữ liệu thực sự của cái da bạn, là cái mà mình không biết. Hướng dẫn của mình là cái cơ bản cho những bạn chưa biết bắt đầu từ đâu. Nó không phải là tình huống tối ưu duy nhất. Giống như lúc mình đi tập á, cái bài tập không phải là người nào tập cũng giống nhau. Trường hợp thứ hai, bạn đang xài rất nhiều hoạt chất ở nồng độ cao thì có hai tình huống xảy ra. Nếu mà đang hiệu quả và bạn không biết là cái nào tạo nên hiệu quả thì bỏ cái hoạt chất mà bạn nghi ngờ là ít hiệu quả nhất. Cứ 3 tuần bỏ một hoạt chất. Nếu sau khi bỏ da vẫn ổn thì chứng tỏ nghi ngờ của bạn là đúng. Nếu ngược lại, xài nhiều hoạt chất nồng độ cao, da kích ứng, nổi bùng mụn, nhạy cảm, khô, rát, bong tróc thì lời khuyên của mình là ngưng hết tất cả các hoạt chất đó. Đưa về cái liệu trình chăm sóc da cơ bản, tối giản, làm sạch, dưỡng ẩm và chống nắng. Sau thời gian 2 tuần thì thêm từ từ từng bước hoạt chất. Còn nếu da vẫn nhạy cảm sau thời gian 2 tuần thì bạn xem cái video phục hồi da nhạy cảm của mình. Tiếp theo nữa là bạn đang dùng một cái serum, một cái kem có đầy đủ các cái hoạt chất đó và da ổn thì lời khuyên vẫn là tiếp tục. Nếu mà da không ổn thì tách ra dùng riêng để biết hoạt chất nào thực sự có hiệu quả, hoạt chất nào thực sự không hoạt động được trên da của bạn. Một trường hợp khác nữa đó là bạn đã dùng mọi thứ trong vòng 6 tháng mà không có cải thiện. Thì mình nghĩ video của mình đã cho bạn thông tin đầy đủ. Bạn xem thử xem da mình thuộc loại mụn gì, từ đó xài hoạt chất thích hợp theo tần suất hợp lý. Bạn không cần phải làm lại từ đầu tất cả mọi thứ cho đúng. Cơ bản là nếu mà đang hoạt động tốt thì duy trì cái hoạt động đó kèm với theo dõi da. Nếu mà đang hoạt động không tốt thì bỏ ra từ từ và cân nhắc xem yếu tố hoạt chất nào, kem dưỡng, serum nào đang không hoạt động trên da của bạn và thêm vào từ từ. Tiếp theo mình sẽ chỉ cho bạn cách làm sao để nhận ra cái thủ phạm mà gây mụn. Thứ nhất, về cho mình cái quy trình chăm sóc da cơ bản 3 đến 4 tuần, chỉ làm sạch, dưỡng ẩm, chống nắng. Sau 3 đến 4 tuần đó thì thêm dần dần từng cái hoạt chất. Thứ tự thêm sẽ là cái sản phẩm mà bạn ít nghi ngờ nhất đến cái sản phẩm mà bạn nghi ngờ nhiều nhất. Theo dõi tình trạng da bằng cách chụp ảnh lại cùng điều kiện ánh sáng, cùng thời gian. Sau thời gian, bạn thu thập được đủ thông tin bằng chứng, cái nào làm cho da bạn tệ hơn, cái nào làm cho da bạn tốt hơn. Bạn đã có một cái bảng dữ liệu. Khi bạn có dữ liệu, cái tên của những sản phẩm làm cho da bạn bị mụn hơn, nhạy cảm hơn, yếu hơn thì kiểm tra danh sách những thành phần của sản phẩm đó. Top 5 những cái thành phần đầu tiên trong bảng ingredient và cái hoạt chất sẽ là những cái mà bạn cần cân nhắc là nó làm cho da bạn nhạy cảm, kích ứng. Đó là bảng dữ liệu của riêng bạn mà không một cái bài review hay là một cái báo mạng nào có thể nói cho bạn biết hết. Và đây là cái mà bạn dùng được cả đời. Tiếp theo là xử lý mụn nấm men. Nếu mà da bạn không có thuộc cái tình trạng mụn viêm hoặc mụn không viêm do cái con vi khuẩn P. acne hoặc là do tình trạng tăng tiết bã nhờn ở dưới da thì mình nghĩ cái việc hợp lý nhất đầu tiên đó là đi khám bác sĩ. Tại vì bác sĩ chẩn đoán rất là nhanh cái mụn đó là mụn do nấm men hay là con vi khuẩn. Nếu mà mụn do nấm men thì sẽ dùng cái kháng nấm thay vì cái kháng khuẩn. Thứ hai là giảm tải những cái dầu, những cái ester mà là nguồn thức ăn cho cái con nấm men mà lúc nãy mình đã liệt kê cái thành phần rồi á. Một điều nữa khó mà tránh khỏi cho khí hậu nóng ẩm của Việt Nam mình đó là nó sẽ tái phát lại. Tại vì như mình nói, cái con nấm men nó thường trú ở trên da của mình, chỉ cần gặp điều kiện hợp lý là nó sẽ bùng phát.
Do đó duy trì thói quen vệ sinh rồi thay áo gối chăn màn đều đặn để cái tình trạng da của mình, để biết cái lúc cần phải chăm sóc nó, đến cái lúc mà nó bùng phát lên quá mạnh là một cái cần thiết. 4 lý do mà đi liệu trình spa không hiệu quả. Thứ nhất là đặt sai kỳ vọng. Thì như mình nói, mụn hình thành nó có cái nhân mụn ở phía dưới và nó mất thời gian để nó trồi lên da. Việc đi spa để xử lý liệu trình chỉ là lấy cái nhân mụn ở trên bề mặt, nó không xử lý được ngay lập tức cái nốt mụn nằm sâu dưới da. Thì tất cả mọi quy trình kỹ thuật xử lý mụn dù nó có tốt đến đâu cũng không thể lấy được cái quá trình sinh học của cái vết mụn đó. Do đó cần chờ 8 đến 12 tuần để thấy thực sự cái liệu trình đó có hiệu quả hay không. Việc spa hứa với bạn là sau 2-3 buổi có hiệu quả thì cái spa đó đang không hứa sai, họ chỉ không nói được cái hiệu quả về lâu về dài mà thôi. Lý do thứ hai là sai loại mụn. Nếu mà là mụn nội tiết, việc đi lấy nhân mụn chỉ xử lý được bề mặt mà thôi. Nếu mà tụi mình không có điều chỉnh lại cái chu trình sinh hoạt hoặc là ăn uống, giảm tải stress thì việc lấy nhân mụn là không hiệu quả đối với mụn nội tiết. Thứ hai, mụn nấm men thì như mình nói, mụn nấm men nó liên quan đến một loại khác. Đôi khi đưa những cái hoạt chất trị mụn, những cái hoạt chất mà tác động lấy lên cái con vi khuẩn C. acne, thay vì xử lý cái con Malassezia chỉ làm cho cái mụn nó tệ hơn mà thôi. Thứ ba là chăm sóc sai cách. Cái chăm sóc sai cách mình nói ở đây đó là sử dụng những cái loại serum, kem dưỡng, lotion hoặc tất cả những cái sản phẩm dưỡng mà bổ sung cái chất dinh dưỡng cho cái con nấm men Malaysia hoặc là dinh dưỡng cho cái con C. acne. Thứ ba, nếu mà mụn do ma sát mà bạn không có loại bỏ cái yếu tố gây ma sát đó thì nó vẫn sẽ hình thành. Thứ ba là đang đi chăm sóc da, liệu trình ok nhưng mà về nhà mình chăm sóc da sai cách thì như mình nói, cái da mình là một cái thể sống. Việc mà tuyến bã nhờn hoạt động hoặc là cái bong da tự nhiên của da mình nó sẽ diễn ra mỗi ngày, mỗi giây, mỗi giờ, mỗi phút. Nếu cái quá trình này bằng một lý do nào đó nó bị rối loạn thì việc nhân mụn hình thành là không thể tránh khỏi. Do đó chăm sóc da ở nhà là cái yếu tố quyết định cho việc điều trị da có hiệu quả hay không. Đây là lúc mà Adapalene Retinol thế hệ 3 nó có tác động hiệu quả, tại vì nó sẽ ngăn ngừa hình thành cái nhân mụn. Cái thứ hai nữa đó là không xài kem chống nắng. Thì việc đi spa lấy nhân mụn, kỹ thuật trị mụn có thể ok, nhưng mà không chống nắng sẽ làm cho cái vết thâm nó đậm, sâu, khó để lành thâm hơn. Tiếp theo là hàng rào da bị tổn thương nhưng không ai kiểm tra nó ngay từ đầu hết. Thì khi mà hàng rào da mình đang yếu, đang nhạy cảm, đang bị tổn thương, bất kể một cái hoạt chất nào mình đưa vào cũng đều ít có tác dụng trên da hoặc là nó sẽ làm da tệ hơn đi. Nên là cách chăm sóc đó là phục hồi hàng rào bảo vệ da trước. Những câu hỏi mà bạn nên hỏi đối với bản thân mình và đối với cái người mà kỹ thuật viên hoặc là cái người bán hàng bên spa mà hướng dẫn cái liệu trình cho bạn ấy. Câu hỏi đầu tiên là tình trạng da của bạn có đang nhạy cảm không? Hàng rào da của bạn có đang tốt không? Thứ hai, mụn của mình thuộc tình trạng nào? Là loại mụn gì và cách xử lý sẽ ra sao? Thứ ba, sau thời gian khoảng bao lâu thì thấy hiệu quả của cái liệu trình của cái spa kỹ thuật viên đó? Thứ bốn, sau mốc đó nếu không hiệu quả thì mình nên làm gì? Thứ năm, nên xài gì ở nhà, chống nắng gì ra sao? Thứ sáu là khi nào cần đi bác sĩ? Đó là có một điều nữa mà bạn nên tự kiểm tra, đó là chụp lại ảnh của trước và sau khi làm, trước và sau từng buổi lấy mụn kỹ thuật điều trị. Tại mình thường bỏ qua cái bước đó, nhưng đó là cái bước đánh giá xem cái hiệu quả của liệu trình điều trị đó có tốt không. Thường thì mắt mình, cái trí nhớ của mình nó không có chính xác bằng cái việc chụp ảnh cùng một mốc ánh sáng, cùng một mốc thời gian được. Tiếp theo, một cái mà nhức nhối nữa cho làn da bị mụn đó là xử lý vết thâm và vết đỏ sau mụn. Thì cái này phân biệt ra thâm và đỏ. Ấn nhẹ vào cái vết thâm trên da mình ấy, nó không có đổi màu, nó vẫn giữ cái màu sắc vết thâm như cũ, thì đó là thâm do sắc tố. Cách xử lý đó là bôi kem chống nắng hàng ngày, sử dụng một số những cái hoạt chất mà làm sáng da như là azelaic acid, niacinamide, adapalene hoặc là vitamin C. Tiếp theo là cái vết đỏ do da mình đang tổn thương cái mạch máu sau quá trình viêm, thì cái này cần thời gian. Việc xử lý bằng những cái hoạt chất tác động lên quá trình tăng sắc tố là không có xử lý được. Tuy nhiên thì niacinamide hoặc là azelaic acid vẫn sẽ giúp giảm viêm một chút. Wow, cuối cùng mình cũng đã đi hết cái video này. Thì điều mang về từ video hôm nay đó là xác định loại mụn mà bạn đang trị, loại mụn mà da bạn đang gặp phải có phải là mụn viêm hay không, hay là mụn không viêm, có phải là mụn viêm do cái con vi khuẩn C. acne, hay là mụn do nấm men, hay là mụn do ma sát, chà sát quá nhiều trên da.
Khi xác định được cái này là bạn đã đi được 50% chặng đường. Điều thứ hai là xác định da bạn có nhạy cảm hay không. Nếu da không nhạy cảm, đi thẳng vào Adapalene nếu cần thiết. Tiếp nữa là theo quy trình chăm sóc da cơ bản, tối giản, làm sạch bao gồm tẩy trang và rửa mặt, dưỡng ẩm, chống nắng, rồi mới cân nhắc bổ sung hoạt chất gì theo từng bước. Và theo 4 bước hình thành nhân mụn, bạn có thể bổ sung được cái hoạt chất nào là cần thiết trong cái quy trình dưỡng da. Video của mình hôm nay tới đây là hết. Trong phần mô tả của video và phần mô tả của kênh, mình có để cái tài liệu miễn phí đọc ingredient như một chuyên gia trong vòng 5 phút. Bạn nhớ click vào để nhận nha. Nếu mà có câu hỏi gì hay là có góp ý gì thêm cho mình thì bạn để ở dưới phần bình luận, mình sẽ đọc hết nha. Cảm ơn bạn. Ấn follow, với like để cho mình có động lực làm thêm video tiếp theo nha.